Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục bạn đọc trên website mạng y tế.vn. Những lầm tưởng trong mê cung tình ái. Trong chuyện tình ái, không thể khẳng định được bạn rất cừ hay là rất tệ. Bởi đó là một mê cung thần bí ẩn chứa rất nhiều điều bất ngờ. 1. Phụ nữ sẽ đạt cực khoái khi kích thích điểm G. Hoàn toàn không có chuyện đó. Mặc dù nếu màn dạo đầu với điểm G tốt sẽ mang lại cho cuộc giao ban kết quả khả quan. Quan điểm về điểm G hiện vẫn còn nhiều tranh cãi. Song phần lớn các nhà nghiên cứu về tình dục có xu hướng thống nhất cho rằng điểm G là một vùng có chiều rộng khoảng vài cm, nằm ở thành trước âm đạo và cách bờ ngoài âm đạo từ 3 đến 5 cm. Cũng có khoảng 10% phụ nữ đạt được cực khoái khi chỉ cần kích thích điểm G. Điều đó có nghĩa là với 90% chị em phụ nữ còn lại đạt được cực khoái là kết quả của một chuỗi các hoạt động tình dục chứ không phải chỉ là do kích thích điểm G. 2. Kích thước của cậu nhỏ có ý nghĩa quyết định. Không phải cứ người đàn ông nào có cậu nhỏ lớn thì mang lại nhiều cảm xúc cho phụ nữ hơn là người đàn ông có cậu nhỏ không lớn. Nói cách khác, kích thước của dương vật không có ảnh hưởng đến khoái cảm của người phụ nữ. Theo các nhà chuyên môn, khoái cảm của người phụ nữ được quyết định bởi hai vị trí. Thứ nhất là âm vật tên khoa học là clitoris và thứ hai là điểm G như đã nói ở trên. Vấn đề ở chỗ hai điểm này phải được vận hành đúng và đủ. Thêm vào đó, do âm đạo của người phụ nữ có tính co giãn, chiều dài của âm đạo thông thường là 8 cm. Giai đoạn hưng phấn có thể lên đến 11,2 cm, vì vậy, dương vật có kích thước bình thường đều phù hợp. Trong trường hợp chính bản thân người phụ nữ cảm nhận thấy có sự lỏng lẻo trong lúc quan hệ vợ chồng, thì có nhiều khả năng chính cơ lực của các cơ vùng âm đạo có vấn đề. Cần quan tâm đến các bài tập rèn luyện cho cơ lực vùng đáy chậu và âm đạo. Tên khoa học Kegel Exercises sẽ giúp cho đời sống tình dục có chất lượng tốt hơn. 3. Âm đạo sẽ rộng hơn sau mỗi bận lâm bồn. Âm đạo là một cơ quan có cấu trúc đặc biệt, có tính chất đàn hồi rất lớn, thường được ví như chiếc đèn xếp. Giãn ra trong lúc sinh đẻ, nhưng lại trở lại hình dáng và kích thước bình thường sau đó. Vì vậy không có chuyện, sau mỗi bận sinh nở, âm đạo lại giãn rộng hơn. Tuy nhiên, trong một số ít các trường hợp, âm đạo giãn quá nhiều lúc đẻ, chuyển dạ lâu, thai to, sổ thai chậm, vân vân, làm cho âm đạo khó trở lại kích thước bình thường sau đó. Thường lúc này có thể thấy kèm theo các dấu hiệu rối loạn tiểu tiện. 4. Phụ nữ có thể xuất tinh. Một vài phụ nữ có thể có rất nhiều dịch nhờn âm đạo khi quan hệ, nhưng đó không phải là hiện tượng xuất tinh. Một số phụ nữ khi đạt được cực khoái thường cảm thấy như có một tia dịch phóng mạnh từ niệu đạo ra ngoài. Có điều này là do các cơ vùng đáy chậu co thắt mạnh làm một lượng dịch bị đẩy ra ngoài. Vì nó cũng tương tự như giai đoạn xuất tinh ở nam giới, nên được coi như hiện tượng xuất tinh ở phụ nữ. Lúc này người phụ nữ cảm thấy họ như bị hơn, nhưng thực sự không phải như vậy. Theo thống kê, chỉ có khoảng 10% phụ nữ có hiện tượng này. Và cũng không phải những ai đã có hiện tượng này thì lại có thường xuyên. 5. Người giỏi là người có thể hoạt động nhiều lần trong vòng một đêm. Giỏi hay kém trong chuyện chăn gối không đồng nghĩa với việc người đàn ông làm được bao nhiêu lần chuyện ấy trong vòng một đêm. Có khi một lần nhưng thời gian lâu là quá đủ so với nhiều lần, nhưng mỗi lần lại ngắn. Cũng như việc đề cập đến kích thước của dương vật như đã nói ở trên. Sự lượng giá trong chuyện ấy hết sức tương đối, và tùy thuộc vào người cảm nhận. Người đàn ông có hoàn hảo hay không? Đơn giản phụ thuộc vào anh ta có mang lại được những gì mà đối tác của anh ta muốn. 6. Đàn ông lúc nào cũng sẵn sàng cho chuyện ấy. Nhiều người cho rằng đàn ông thì luôn nghĩ về sex và luôn sẵn sàng làm chuyện ấy khi có cơ hội. Thực tế không phải như vậy. Phần đông các quý ông không đồng tình với quan niệm cho rằng sex ở đàn ông luôn được đặt ở chế độ chờ, tức là chế độ standby. Bình thường, rõ ràng đàn ông có quan tâm đến sex nhưng phải trong điều kiện và hoàn cảnh phù hợp. Không phải bất cứ lúc nào, ở đâu, với ai đàn ông cũng sex được.
Để có được chuyện ấy đàn ông cũng cần có cảm xúc tình yêu, sự cảm nhận, vân vân. Và cũng như phụ nữ, đàn ông cũng có những giai đoạn không có ham muốn tình dục. Thậm chí nó còn thường xuyên hơn là mọi người nghĩ, như thế mới là bình thường. 7. Có phải càng về già chuyện ấy càng nguội? Nếu đời sống vợ chồng được xây dựng trên cơ sở hiểu biết, chia sẻ thì chất lượng quan hệ vợ chồng ngày càng được tăng lên chứ không phải nguội đi. Rất nhiều người khi đã về hưu rồi đã đưa ra nhận xét. Chuyện sinh hoạt vợ chồng của họ ngày càng tốt, thậm chí tốt hơn lúc trẻ. Nếu nói rằng tự nhiên sinh ra để rồi thay đổi, thì chính bản thân mỗi người phải luôn sẵn sàng có những điều chỉnh cho phù hợp với từng giai đoạn. Trong quan hệ vợ chồng, luôn nuôi dưỡng tình yêu, đối thoại cởi mở, tôn trọng, hiểu biết, chia sẻ lẫn nhau, biết đối tác muốn gì và sẵn sàng để cho đối tác biết mình muốn gì là những yếu tố quan trọng. Làm được như thế, bảo đảm gừng càng già càng cay. 8. Phụ nữ ít có ham muốn tình dục hơn nam giới. Ham muốn tình dục ở phụ nữ rất khác biệt so với đàn ông, nhưng không có nghĩa là ít. Nếu nam giới khi nhìn thấy một thân hình gợi cảm, bốc lửa, thường bắt đầu liên tưởng đến chuyện ấy, thì ngược lại phụ nữ thường ít bị khuấy động bởi hình ảnh trực giác. Ngược lại, họ hay bị hớp hồn bởi lời nói. Thông thường ngay cả khi đang làm chuyện ấy, phụ nữ vẫn không muốn cho cái tai được nghỉ, mặc dù có lúc họ chỉ thích nghe những lời thì thầm. Đàn ông kiệm lời quá không phải là đối tượng được nhiều phụ nữ thích. Lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau, hỡi các quý ông, còn chờ gì nữa. Tiến sĩ Trần Khánh Toàn. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.